Cứ mỗi lần Việt Nam gặp Thái Lan, không khí lại nóng lên rất nhanh. Trong bóng đá, đây gần như là cặp đấu kinh điển của Đông Nam Á. Người Việt muốn thắng Thái Lan vì họ từng thống trị khu vực quá lâu. Người Thái cũng không muốn mất vị thế vào tay một đối thủ đang phát triển từng ngày. Nhưng nếu bước ra khỏi sân cỏ và nhìn rộng hơn vào kinh tế, du lịch, xuất khẩu, chất lượng sống hay sức ảnh hưởng trong khu vực, ai hơn ai mới là số 1 thì câu hỏi này tìm câu trả lời phức tạp hơn nhiều. Thái Lan là một nền kinh tế đi trước Việt Nam hàng chục năm. Họ có ngành ô tô phát triển, du lịch nổi tiếng toàn cầu, hệ thống dịch vụ tương đối hoàn chỉnh và mức sống bình quân cao hơn. Việt Nam xuất phát chậm hơn nhưng lại sở hữu tốc độ tăng trưởng nhanh, dân số lớn, lực lượng lao động dồi dào và ngày càng trở thành một trung tâm sản xuất quan trọng của thế giới. Vậy Thái Lan và Việt Nam, ai mới là số 1 của Đông Nam Á? Trước hết phải nhìn vào quy mô kinh tế. Theo số liệu của Ngân hàng Thế giới vào năm 2025, GDP danh nghĩa của Thái Lan khoảng 577 tỷ đô la Mỹ, trong khi Việt Nam đạt hơn 514 tỷ đô la Mỹ. Như vậy Thái Lan vẫn là nền kinh tế lớn hơn, nhưng khoảng cách còn lại là không nhiều. Nếu quay ngược thời gian khoảng 20 năm trước, chênh lệch giữa hai nước từng rất lớn. Khi đó việc Việt Nam bắt kịp Thái Lan nghe giống một mục tiêu xa xôi hơn là một khả năng thực tế. Bây giờ thì khác, Việt Nam đã tiến đến rất gần, chỉ cần duy trì tốc độ tăng trưởng cao hơn trong một số năm, đồng thời tỷ giá không biến động quá bất lợi, khả năng quy mô kinh tế Việt Nam vượt Thái Lan là điều xảy ra sớm thôi. Tuy nhiên, vượt về tổng quy mô kinh tế không có nghĩa là người dân lập tức giàu hơn. Việt Nam có hơn 100 triệu dân, trong khi dân số Thái Lan chỉ hơn 70 triệu. Một nền kinh tế được chia cho số dân đông hơn, đương nhiên sẽ tạo ra mức thu nhập bình quân đầu người thấp hơn. GDP bình quân đầu người của Thái Lan vào khoảng hơn 8.000 đô, của Việt Nam hơn 5.000 đô. Khoảng cách này thể hiện trong sức mua, chất lượng dịch vụ, hạ tầng đô thị và khả năng chi tiêu của tầng lớp trung lưu. Người Việt có thể cảm nhận nền kinh tế đang thay đổi rất nhanh, các thành phố mọc lên nhiều nhà cao tầng hơn, đường xá trung tâm thương mại, nhưng nếu xét về mặt bằng chung, Thái Lan vẫn đang có nền tảng tích lũy tốt hơn. Dẫu vậy, cuộc đua thì không phụ thuộc vào vị trí hiện nay, nó còn phụ thuộc vào tốc độ của từng người. Và khi chuyển sang yếu tố này, lợi thế bắt đầu nghiêng rõ về phía Việt Nam. Về tốc độ tăng trưởng kinh tế, Việt Nam đang làm tốt hơn Thái Lan rất nhiều. Nếu Thái Lan giống như một chiếc xe đã đi một quãng đường dài nhưng động cơ bắt đầu chậm lại, thì Việt Nam giống như một chiếc xe đang tăng tốc. Ngân hàng Thế giới ghi nhận kinh tế Việt Nam tăng trưởng khoảng 8% trong năm 2025, trong khi Thái Lan khoảng 2,4%. Một năm chưa đủ quyết định cả cuộc đua, nhưng cứ chênh lệch như vậy qua hàng năm thì Việt Nam chẳng mấy chốc mà bắt kịp Thái Lan. Vậy thì đâu là cái khó của người Thái? Dân số già hóa, tỷ lệ sinh thấp, nợ hộ gia đình cao và tốc độ cải cách chưa đủ nhanh, chính trị lại bất ổn, khiến kinh tế của Thái Lan khó bứt phá. Ngành công nghiệp ô tô từng là niềm tự hào lớn của Thái Lan cũng phải đối mặt với tình trạng chuyển đổi sang xe điện, nơi các doanh nghiệp Trung Quốc đang tạo sức ép rất lớn. Việt Nam cũng có những vấn đề, ví dụ như năng suất lao động chưa cao, hạ tầng còn nhiều điểm nghẽn, doanh nghiệp nội địa chưa tham gia sâu vào chuỗi cung ứng toàn cầu và nền kinh tế phụ thuộc khá lớn vào vốn đầu tư nước ngoài. Nhưng Việt Nam có một lợi thế quan trọng, đó là chúng ta còn dư địa để phát triển. Khi một quốc gia đang ở mức thu nhập thấp hơn, cải thiện đường xá, cảng biển, điện năng, công nghệ và kỹ thuật lao động, hiệu quả kinh tế có thể sẽ tăng lên rất nhanh. Tức là chúng ta vẫn còn nhiều thời gian để mà tăng tốc. Việt Nam hiện vẫn đang trong giai đoạn đô thị hóa, công nghiệp hóa và mở rộng tầng lớp trung lưu. Chính quá trình này tạo ra sức bật mà Thái Lan khó có thể duy trì ở tốc độ cùng. Về sản xuất và xuất khẩu thì Việt Nam đang trở thành một công xưởng mới của thế giới. Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam thường vượt 400 tỷ đô và tăng rất nhanh sau từng năm. Đáng chú ý, khoảng 88% giá trị xuất khẩu đến từ công nghiệp chế biến và chế tạo. Điện tử, máy tính, điện thoại, máy móc, dệt may, giày dép và đồ gỗ đều là những nhóm hàng chủ lực của Việt Nam. Điều này cho thấy Việt Nam không còn được biết đến chủ yếu như một nước xuất khẩu gạo, cà phê hay thủy sản. Những mặt hàng ấy vẫn quan trọng, nhưng hình ảnh mới của nền kinh tế Việt Nam là các khu công nghiệp nối dài từ Bắc Ninh, Hải Phòng, Thái Nguyên đến Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, đang nói đến những đơn vị cũ. Điện thoại, máy tính, camera, linh kiện và nhiều thiết bị điện tử quan trọng mang dòng chữ Made in Việt Nam đang xuất hiện khắp nơi trên thế giới. Việt Nam hưởng lợi từ chiến lược đa dạng hóa chuỗi cung ứng của những tập đoàn quốc tế. Khi doanh nghiệp không muốn đặt toàn bộ nhà máy tại một quốc gia, Việt Nam nổi lên nhờ vị trí gần Trung Quốc, chi phí cạnh tranh cao, môi trường chính trị ổn định và mạng lưới hiệp định thương mại rộng. Nhưng ở đây cũng có một điểm cần phải nhìn cho công bằng. Phần lớn giá trị xuất khẩu của Việt Nam vẫn do khu vực doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tạo ra. Việt Nam có thể lắp một chiếc điện thoại trị giá hàng trăm đô, thậm chí cả ngàn đô, nhưng linh kiện cốt lõi, công nghệ, phần mềm và thương hiệu lại thuộc về doanh nghiệp nước ngoài.
Thái Lan thì đi trước ở cái khía cạnh này. Họ đã xây dựng được mạng lưới cung ứng khá sâu trong ngành ô tô, hóa chất, thực phẩm chế biến và thiết bị. Việt Nam đang thắng về tốc độ mở rộng sản xuất, Thái Lan lại có lợi thế về độ trưởng thành của doanh nghiệp và chuỗi cung ứng. Sự đối lập tương tự cũng xuất hiện trong ngành du lịch, nhưng lần này cán cân nghiêng mạnh hơn về phía Thái Lan, chứ không còn là nghiêng về phía Việt Nam nữa. Trong số những con số mà mình tìm được về số khách du lịch chính xác đến với từng quốc gia thì có một cột mốc vào năm 2024. Năm đó Thái Lan đón khoảng 35,5 triệu lượt khách du lịch quốc tế, Việt Nam là 17,6 triệu lượt khách, tức là chỉ bằng khoảng một nửa của Thái Lan. Chênh lệch không chỉ nằm ở số người đến mà còn nằm ở khả năng khiến du khách ở lâu, tiêu tiền nhiều và muốn quay trở lại. Thái Lan đã xây dựng thương hiệu du lịch trong nhiều thập niên. Bangkok có thể phục vụ từ khách du lịch bụi cho đến giới siêu giàu. Phuket, Pattaya, Chiang Mai, Krabi hay những nơi khác đều có hình ảnh tương đối rõ ràng. Du khách biết mình đến mỗi nơi để làm gì, di chuyển ra sao, vui chơi ở đâu và có những lựa chọn nào cho từng mức ngân sách. Tiền ít cũng tiêu được mà tiền nhiều thì càng tiêu tốt. Điểm mạnh của người Thái không nhất thiết là họ có cảnh đẹp hơn Việt Nam. Rõ ràng là Việt Nam đẹp hơn Thái Lan. Việt Nam sở hữu Hạ Long, Hà Giang, Ninh Bình, Hội An, Đà Nẵng, Phú Quốc, vô số bãi biển đẹp. Nhưng mà điều Thái Lan làm tốt hơn đó là biến tài nguyên thành một sản phẩm trọn gói. Từ lúc khách bước xuống sân bay, đi taxi, nhận phòng, ăn uống, mua sắm cho đến khi đi về, các mắt xích thường kết nối với nhau khá mượt mà. Người Thái cũng rất giỏi tạo ra lý do để du khách tiêu tiền. Ví dụ, một khu chợ đêm không chỉ bán đồ ăn mà còn có âm nhạc, quà lưu niệm và chỗ chụp ảnh. Một lễ hội không chỉ phục vụ người dân địa phương mà được quảng bá thành một sự kiện quốc tế. Ẩm thực đường phố cũng vừa giữ được nét bình dân, vừa có thể bước vào nhà hàng cao cấp và họ quảng bá thì rất hay. Việt Nam đang tiến bộ nhanh nhưng trải nghiệm du lịch nói chung là vẫn còn thiếu hơi nhiều đồng đều. Chỗ thì quá tải, chỗ lại thiếu sản phẩm về đêm, chỗ có cảnh đẹp nhưng giao thông chưa thực sự tiện, chỗ xây rất nhiều khách sạn nhưng không tạo được bản sắc. Muốn cạnh tranh với Thái Lan, Việt Nam không thể chỉ quảng cáo rằng mình có thiên nhiên đẹp và đồ ăn ngon và phải biến những lợi thế ấy thành dịch vụ dễ mua, dễ sử dụng, đáng quay lại và để người ta tiêu thật nhiều tiền ở Việt Nam. Về dân số và thị trường, Việt Nam có quy mô dân số lớn hơn, thị trường tiêu dùng rộng hơn và lực lượng lao động hiện vẫn trẻ hơn Thái Lan. Đó là lý do nhiều tập đoàn quốc tế không chỉ xem Việt Nam như nơi đặt nhà máy mà còn coi Việt Nam là một thị trường hấp dẫn. Hơn 100 triệu dân đồng nghĩa với nhu cầu rất lớn về nhà ở, giáo dục, y tế, ngân hàng, bán lẻ, ô tô, công nghệ và giải trí. Khi thu nhập của người dân tăng lên, hàng chục triệu người sẽ bước vào tầng lớp trung lưu. Chỉ riêng sự thay đổi trong cách nhóm dân số này ăn uống, mua sắm, đi du lịch và sử dụng dịch vụ tài chính cũng có thể tạo ra một động lực tăng trưởng khổng lồ. Thái Lan giàu hơn nhưng lại già nhanh hơn. Khi tỷ lệ người cao tuổi tăng và số trẻ em giảm, nền kinh tế phải dành nhiều nguồn lực hơn cho y tế, lương hưu và chăm sóc xã hội. Lực lượng lao động thu hẹp cũng khiến doanh nghiệp khó tuyển người và chi phí sản xuất tăng. Bằng đấy những cái cạnh tranh nhưng với một người Việt Nam bình thường thì cái cạnh tranh mà người Việt Nam sướng nhất đó là bóng đá. Đây có lẽ là phần khiến nhiều người hâm mộ Việt Nam hào hứng nhất. Gặp ai ở khu vực Đông Nam Á thì cứ gặp đội tuyển Thái Lan là sướng rồi. Người Việt Nam nhiều người có thể kể từng trận, đếm từng lần mà đội tuyển Việt Nam thắng đội tuyển Thái Lan. Ví dụ như là cái chiến thắng tại ASEAN Cup vào năm 2024 nó mới ngọt ngào làm sao, nhất là khi chúng ta vô địch ở trên đất Thái. Nhưng nếu nhìn cả lịch sử, Thái Lan vẫn là một tượng đài lớn của bóng đá Đông Nam Á với số chức vô địch nhiều hơn Việt Nam. Họ có nền bóng đá chuyên nghiệp phát triển sớm, giải quốc nội giàu tính thương mại và một hệ thống tạo ra nhiều cầu thủ kỹ thuật. Việt Nam đã tiến rất gần, thậm chí có thể vượt lên trong từng giai đoạn. Nhưng để thực sự thay thế Thái Lan về vị thế dài hạn, chúng ta cần duy trì thành tích qua nhiều thế hệ. Một chức vô địch chứng minh Việt Nam có thể thắng Thái Lan. Một hệ thống ổn định trong 10 hoặc 20 năm chứng minh Việt Nam thực sự vượt Thái Lan. Vậy, ai mới là số 1? Nếu hỏi quốc gia nào hiện giàu hơn, có thu nhập bình quân cao hơn, du lịch mạnh hơn và nền dịch vụ trưởng thành hơn, câu trả lời là Thái Lan. Họ dẫn trước nhờ thành quả tích lũy trong nhiều thập niên. Nếu hỏi quốc gia nào có tốc độ phát triển nhanh hơn, quy mô dân số lớn hơn, sức hút sản xuất mạnh hơn và cơ hội thu hẹp khoảng cách rõ hơn, thì câu trả lời chắc chắn là Việt Nam. Việt Nam chưa vượt Thái Lan một cách toàn diện nhưng đã tiến đến mức khiến người Thái không thể coi đây là một đối thủ ở phía sau họ nữa, ở phía xa họ nữa mà đã ở rất gần Thái Lan rồi. Còn nếu ai là số 1 ở Đông Nam Á theo nghĩa tuyệt đối, câu trả lời thật lòng chưa thể gọi tên Việt Nam hay Thái Lan. Indonesia đứng đầu về dân số và quy mô kinh tế. Singapore dẫn đầu về tài chính, công nghệ và thu nhập. Thái Lan nổi bật về du lịch, dịch vụ và nền tảng công nghiệp. Việt Nam gây ấn tượng bằng tăng trưởng, xuất khẩu và tiềm năng để vươn lên. Vì thế, cuộc đua Việt Nam, Thái Lan hấp dẫn không phải vì đã có một người chiến thắng cuối cùng, mà vì cán cân đang thay đổi. Thái Lan đứng trước, Việt Nam chạy rất nhanh.
Câu hỏi lớn không còn là Việt Nam có thể bắt kịp hay không, mà là Việt Nam khi nào sẽ bắt kịp và khi nào sẽ vượt Thái Lan. Trên sân bóng, Việt Nam cũng đang tìm kiếm câu trả lời của riêng mình. Còn trên đường đua kinh tế và phát triển quốc gia, trận đấu mới chỉ bước vào hiệp đầu tiên mà thôi. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.